Một bài thơ kỳ lạ. Tiếng Việt của chúng ta thật tuyệt vời. Phải nói là bái phục bài thơ lạ kỳ này. Bài thơ được chia sẻ từ nhà nghiên cứu dân tộc học và Việt học Đinh Trọng Hiếu ở Paris, đăng trên Khuôn Mặt Văn Nghệ. Không biết tác giả là ai, nhưng khi đọc bài thơ này ta vô cùng khâm phục tác giả của bài thơ. Càng thêm yêu quý và càng phải giữ gìn vẻ đẹp của tiếng Việt. Vậy mà có kẻ bày ra thứ trò cải tiến nhảm nhí và muốn phá hoại chữ nghĩa của bao thế hệ tổ tiên để lại. Bây giờ ta hãy chiêm ngưỡng vẻ độc đáo của bài thơ này. Bài thơ gốc: ta mến cảnh xuân ánh sáng ngời, thú vui thơ rượu chén đầy vơi. Hoa cải dậu trúc cảnh xanh biếc, lá quyện hương xuân sắc thắm tươi. Qua lại khách chờ sông làng sóng, ngược xuôi thuyền đợi bến đông người. Xa ngân tiếng hát đàn trầm bổng, tha thướt bóng ai mắt mỉm cười. Đọc ngược bài gốc từ dưới lên: cười mỉm mắt ai bóng thướt tha, bổng trầm đàn hát tiếng ngân xa. Người đông bến đợi thuyền xuôi ngược, sóng lặng sông chờ khách lại qua. Tươi thắm sắc xuân hương quyền lá, biếc xanh cành trúc dầu cài hoa. Vơi đầy chén rượu thơ vui thú, người sáng ánh xuân cảnh mến ta. Bỏ hai chữ đầu mỗi câu trong bài gốc sẽ có một bài ngũ ngôn bát cú, luận bằng vần bằng. Cảnh xuân ánh sáng ngời, thơ rượu chén đầy vơi. Dậu trúc cảnh xanh biếc, hương xuân sắc thắm tươi. Khách chờ sông làng sóng, thuyền đợi bến đông người. Tiếng hát đàn trầm bổng, bóng ai mắt mỉm cười. Bỏ hai chữ cuối mỗi câu trong bài gốc, đọc ngược từ dưới lên, ta sẽ được bài ngũ ngôn bát cú, luật bằng vần bằng. Mắt ai bóng thướt tha, đàn hát tiếng ngân xa. Bến đợi thuyền xuôi ngược, sông chờ khách lại qua. Sắc xuân hương quyện lá, cảnh trúc dầu cài hoa. Chén rượu thơ vui thú, ánh xuân cảnh mến ta. Bỏ ba chữ cuối mỗi câu trong bài gốc: ta mến cảnh xuân, thú vui thơ rượu. Hoa cải dậu trúc, lá quyện hương xuân. Qua lại khách chờ, ngược xuôi thuyền đợi. Xa ngân tiếng hát, tha thướt bóng ai. Bỏ ba chữ đầu mỗi câu trong bài gốc, ta đọc ngược từ dưới lên: cười mỉm mắt ai, bổng trầm đàn hát. Người đông bến đợi, sóng lặng sông chờ. Tươi thắm sắc xuân, biếc xanh cảnh trúc. Vơi đầy chén rượu, người sáng ánh xuân. Bỏ bốn chữ đầu mỗi câu trong bài gốc: ánh sáng ngời, chén đầy vơi. Cảnh xanh biếc, sắc thắm tươi. Sông làng sóng, bến đông người. Đàn trầm bổng, mắt mỉm cười. Bỏ bốn chữ cuối mỗi câu trong bài gốc, ngược từ dưới lên: bóng thướt tha, tiếng ngân xa. Thuyền xuôi ngược, khách lại qua. Hương quyện lá, dầu cài hoa. Thơ vui thú, cảnh mến ta.